mở kênh VTV3. Chắc chắn rồi, tôi đang bật VTV3. The NBA is BACK. We don't have too much time for a history lesson, but just know we've been doing this for a while. And this is season... Try 77. We hunger for another shot. Yes, we do. NBA 3 mùa giải có trên FPT Play. Hơn 200 trận đấu một mùa, bắt đầu từ 1 tháng 11, trực tiếp trên các nền tảng FPT Play. 16 đại diện ưu tú nhất của lục địa già hội tụ. Có những câu lạc bộ bước ra ánh sáng. Có những câu lạc bộ tham vọng viết tiếp những trang sử vinh quang. Tất cả được kết nối bằng tình yêu với trái bóng và bảng rổ. This is Europe's premier basketball competition. This is the Turkish Airlines EuroLeague 2022-2023. Trực tiếp trên FPT Play. Gần 3 năm dài chờ đợi đã trôi qua. Giờ là lúc tất cả cùng trở lại. 8 mảnh ghép tạo nên sân chơi lớn của bóng rổ Đông Nam Á. Asean Basketball League 2023 trực tiếp trọn vẹn trên các nền tảng của FPT Play. Just beastie. Jeremy Cole. Gilliard, Bridget ankles. Barkley ahead. Oh, at the buzzer. What can they do? On one for the finish. Five seconds to go. Speed towards the basket for two. Two teams that have missed the playoff bus will be going up against each other here to salvage pride and hopefully, get some well-deserved praise after their efforts here today. It will be Louvre Surabaya going up against the Macau Black Bears. This is Gonzalez working alongside former ABL Coach of the Year and former ABL Champion Coach as well, Todd Curbs and Coach Todd. Coming into this game, both teams already know that they're out of the playoff pictures. We can see here the team standings. Macau Black Bears with a 6 and 7 record, and Louvre Surabaya at 1 and 11. How do you focus on this game coming in? Well, this game here is not about the points on the score. It doesn't really matter as much who wins or loses, the experience you're going to get. So for Surabaya, they've got to be able to sustain hard play and effort for 40 full minutes, not just spurts at a time. And for the Macau Black Bears, so much credit to Coach Charles. Đây là những cái tên trong đội hình thi đấu tới từ Macau Black Bears. Then they bounce back and play extremely hard. And that's a sign that he has not lost the locker room. They're still willing to compete right down the stretch. For Coach Charles, the name right now, Coach. Trong môn lao ngày hôm qua cũng hai ngày thi đấu trước anh cũng đã có cho mình một danh hiệu MVP với 20 điểm cùng với lại 6 tình huống ném ba thành công, đạt hiệu suất là 30%, chính xác hơn là 50% từ những quả ném ba. Còn đây sẽ là danh sách các cầu thủ thi đấu tới từ Louvre Surabaya. Surabaya coming off that early good start in their last game where they made all those three-point shots, just didn't sustain it on the defensive end, specifically with transition defense. Let's see if they're willing to make the effort for 40 minutes today to start to create a foundation for this team moving forward.
of course, Coach Joe Martera hoping that they actually close out with another victory. 1-11, as they say, there's nowhere else but up for this brand new squad. Of course, the Surabaya. They have their reinforcements have actually also done pretty well for them here, Coach. We're talking about guys like Hammonds. We're talking about guys like Two has also been spectacular, especially in the post. Absolutely, that's a real big body, and he gets up and down the floor hard. He's force around the rim. His transition, though, leaves something to be desired. Let's see if he's got the energy today. Chúng ta đang được gửi đến màn bắt tay trước trận thi đấu này tới từ vận động viên của cả hai đội. Let's see if they can get that done against the Macau Black Bears. We had a great game, of course. Coming in from Bong. I mean, this guy had 20+ points out of nowhere. Sẽ còn khoảng 6 phút nữa trước khi trận thi đấu này chính thức được bắt đầu. Chúng ta cùng điểm qua key to the game tới từ vận động viên của cả hai đội. Bên phía của Louvre Surabaya cần phải hạn chế những pha mất bóng và phải thực hiện được những bức tường giúp cho Lionel có được những tình huống tấn công ngay khu vực bản rổ tốt hơn. Trong khi đó D'Angelo Hamilton sẽ là người thi đấu chính ngay trong khu vực dưới bản rổ. Và ngoài ra họ cần phải hạn chế được nhiều tình huống ném ba tới từ Louvre Surabaya. Bước vào trận thi đấu ngày hôm nay thì Macau Black Bears sẽ không có sự góp mặt tới từ ngoại binh Asean bởi vì chấn thương. Họ chỉ có 2 vận động viên ngoại binh, đó chính là D-Way Abram cùng với lại D'Angelo Hamilton mà thôi. Three-point shots, but his overall defense against the NS Matrix squad, plus, getting rebounds here, getting assists there. He's a consummate pro. He's going to find a way to help his team. Đây chính là hậu vệ cầm bóng Abram D1. Anh có cho mình trung bình là 19.2 điểm, 6.9 rebound cùng với 5.6 assist ở mỗi trận. Một trong những cái tên không thể nào thiếu tới từ đội hình xuất phát của Macau Black Bears. But when you're averaging almost 7 rebounds a game from a guard position, you are active. You're really trying to do the little things that equate to winning. You're not just out on the top of the key making passes. Well, he's actually been shooting very well as well, and he was, as we said, the catalyst for the offense here for the Macau Black Bears. He also played a lot of point guard. Now, chính là trung phong bên phía của Louvre Surabaya số 92, Lionel anh có cho mình trung bình là 21.4 điểm, 18.2 rebound cùng với lại 2 assist ở mỗi trận. Chỉ riêng về những chỉ số rebound thôi, chúng ta có thể thấy được là tầm quan trọng cũng như là sự góp mặt của chàng trai này trong đội hình là lớn tới nhường nào. Well, of course, they are going to lean on the outside shooting, as we mentioned, of Jamar Johnson, as well as B-Boy Angio, who's also been playing very well for them. There is the important Đây sẽ là cặp player matchup giữa D1 Abram và Lionel In the last couple of games, I believe this is he's had more rebounds, I believe, or at least here in this tournament. You see the drop in the production of the boards here for two. I mean, coming in, you saw he was averaging close to 20 rebounds a game. Louvre Surabaya họ vẫn đang tìm kiếm chiến thắng thứ 2 của họ trong regular season khi họ chỉ mới thắng có 1 mà thôi. Đây sẽ là 3 vị trọng tài, trong đó là anh Triệu Chí Thành tới từ Việt Nam và 2 người còn lại sẽ cùng anh cầm coi trận thi đấu này. There's D'Lo Hamilton, of course, all smiles right now. Were you surprised at the inspired basketball that D'Lo Hamilton played in the last outing against the Malaysians? Absolutely not. Having known D'Lo Hamilton for a while, he may have those off games offensively. Những cuộc đua để giành lấy chiếc vé vào playoff đang thực sự nóng hơn bao giờ hết. Khi mà chỉ mới có 2 đội là NS Magic Malaysia cùng với là Sahit là chắc chắn sẽ vào được vòng playoff. 4 đội còn lại là Hong Kong Eastern cùng Macau Black Bears. Chúng ta cùng xem qua starting lineup của Macau Black Bears gồm những cái tên: số 0 D1 Abram, số 4 Channing Lung, số 26 Eon K Long, số 48 Lao Trong Bong và số 11 D'Angelo Hamilton.
Đây là ông huấn luyện viên trưởng Charles Dubeprice của Macau Black Bears. Starting layup của Louvre Surabaya gồm những cái tên số 9 Tuesela số 31, Ibrahim Engul số 8 Marcus Hammond đệ nhị, số 71 Jamal Johnson và 92 là trung phong Lionel Thiel. Một kịch bản để giúp cho Macau Black Bears vào được vòng trong là rất khó. Xin hẹn quý vị là huấn luyện viên trưởng ông Jamoiti Pereira của Louvre Indonesia. Well, let's go back to that game that they had, of course, against the Zamboanga Valientes. When they were up 13-4 in that first quarter, they just could not miss from three-point range. They stayed with the outside game a little too long for comfort, and their transition defense really suffered. They weren't able to Chúng ta cùng nhắc lại kịch bản để giúp cho Macau Black Bears bước vào vòng trong. Đó là họ còn với một cách biệt là hơn 40 hoặc là 50 điểm. Ngoài ra, những đội bóng đang tranh chấp chiếc vé còn lại như là Zamboanga Valientes và Singapore Singers sẽ hoàn toàn thua hai trận tiếp theo của họ. After this, they're going to have several meetings. He was actually asked to come back. He was the original coach of the Macau Black Bears, and then when the ownership found out that they were restarting the league, they went over to Coach Charles, who just flew all the way in from Canada. And you know, everything is up in the air right now for the Macau Black Bears. But if we know the ownership here, of course, Mr. Lucas as well, getting things done here for the Macau Black Bears, we could have them coming in at practically full strength the next season. And well, not making the playoffs can be a bit disappointing. Coach Charles has them really competing down the stretch, and they may be making a foundation exactly correct for next season. Right. And they can go ahead and maybe add another piece or two and do some damage when the EBL goes back to home and away. That's right. So it'll be interesting to see how this one goes down. Both teams actually performed well in their last outing. Of course, it was a win for the Macau Black Bears against the NS Matrix squad, snapping the 9-game winning streak for the Malaysians. And of course, for Louvre Surabaya, had a good start against Zamboanga Valientes, but ended up still losing that game. Of course, chúng tôi xin được nhắc lại, ngay sau trận thi đấu này sẽ là trận thi đấu tâm điểm của ngày hôm nay giữa hai đội Sào Heat sẽ đối đầu với lại Singapore Slingers vào lúc 7 giờ 30. Và các bạn đang xem trực tiếp APL 2023 độc quyền và duy nhất ngay trên FPT Play. But this local crowd will be pouring in very soon to support the home team on what should be an absolute showdown with the Slingers. Now, you guys worked that opening game last Sunday where it was just completely loud, and I heard that the headsets weren't available at the time. No headsets, no hearing. We just had to wing it because this crowd was in a frenzy. Các cầu thủ trong đội hình xuất phát đã bắt đầu vào sân. Trọng tài đã cầm bóng. Hai vận động viên cao nhất của hai đội chuẩn bị bước vào khu vực giữa sân để thực hiện và tip off này, đó là Hamilton cùng với lại Aniole Chiu. Coach, you always want to leave a city, a tournament with a victory. Sure, and you're right. They are playing for pride, but as individuals, they're also playing to kind of carve out their own path in their professional career. And good games here, while they may not come ahead in the scoreboard, they may also get the attention of some other coaches who'd like to bring these players in. Như vậy thì trận đấu cũng đã được bắt đầu. Bóng trong tay của Louvre Surabaya. The Black Shirts, of course, for the Black Bears. First offense going to the side of the Engul chuyền vào trong cho Jamal Johnson, thì bóng rất tốt, rất khéo, nhưng Hamilton là người đã phòng thủ tốt hơn trong tình huống tấn công đầu tiên của đội Surabaya. Diwan Abram đây là hậu vệ cầm bóng bên phía của Macau Black Bears. Họ sẽ thi đấu chỉ với hai vận động viên ngoại bên khi mà Asean là người đang gặp chấn thương. Kích bóng ra, wide open, quyết định ném ba, bóng chỉ chạm rổ và trở về tay của Alione. Hai đội vẫn đang nhập cuộc rất từ tốn. Hai đội vẫn đang thăm dò nhau trong những pha tấn công đầu này. Jamal Johnson, Alione, power pass, nhưng đã trúng vào một vị trí tới từ vận động viên đang phòng thủ và Chen Ninh Lung. 4.3 seconds to shoot rather for the Indonesians. And you have to trigger it in.
Rất tốt, xoay người nhảy ném nhanh. Nhưng hai đội vẫn chưa có được điểm số đầu của mình. Đây sẽ là pha tấn công dành cho Macau Black Bears. Và điểm xa, và đó là 3 điểm đầu tiên của trận thi đấu này. Pick and roll with the strong side guard rolling up from the corner and having that open three-point shot when his man helped on the roller. Open look and he makes it a dagger. So 3-0 now for the Macau Black Bears. Talking to Coach Charles, of course, he had guys like Anthony Tucker, Mike McKinney, yêu cầu cái đồng đội của mình actually the season he was có những vị trí hợp lý hơn. Marcus Hammond pull up. Ngay trong giây cuối cùng họ cũng đã không hoàn tất được pha tấn công này. D1 challenge chuyền xuống, cây long trả bóng về. Vẫn là D1. Một lần nữa kích bóng ra. Thêm một pha điểm 3 nữa trai và chính xác rồi. 3 điểm nữa được tính. Nó đã là 6-0 dành cho Macau Black Bears. Quả điểm 3 thành công là trong bóng lao. Liên tục là những tình huống kêu gọi đồng đội chạy chỗ. Nhưng Surabaya đang nhập cuộc tấn công này là khá chậm. Xoay người nhảy ném là có. Và đó là một tình huống đáng chú ý. Nhưng rất tiếc là vẫn chưa có điểm nào. D1 challenge, floater tốt. Liên tục là những pha tấn công như vũ bão dành cho các vận động viên của Macau Black Bears. Louvre Surabaya không thể nào làm gì hơn khi ngậm ngùi cầm bóng và đưa bóng lên. Marcus Hammond chuyền bóng được. Marcella spin around jump shot vẫn chưa được. Cây long reverse up không thành công khi đã có một sự tác động hợp lệ đến với người phòng thủ anh. Step back ném 3 vẫn chưa đủ. May mắn thay bóng vẫn còn trong tay dành cho các vận động viên của Surabaya. Ta cùng xem lại tình huống quay chậm này. B-Boy Angio has not asked for anything offensively. Playing point forward at this point. Bóng đã được tiếp tục lăn. Tuesela. Lần này thì anh không vội vàng trong những tình huống ném 3 và anh chuyển nó sang tình huống ném 2. Nhưng dấu hiệu vẫn chưa được mấy là khả quan hơn nhiều. 8-0 đang là tỷ số hiện tại dành cho Macau Black Bears. Jennings Lung khai thép bắt đo. Try and kick. Trong bóng lao, power pass tốt. Nhưng chính Hamilton là người đã không nhận được nó. Một turnover đầu tiên đến từ Macau Black Bears. Vận động viên của Louvre Surabaya đã thở phào nhẹ nhõm khi mà tình huống tấn công vừa qua là không thành công. Lionel Thiel trả bóng về. Jamal Johnson kích bóng sang corner, cut and shoot, air ball. Jennings Lung tìm kiếm được vị trí tốt và đó là 3 điểm dành cho Macau Black Bears. 11-0. Chân cả tuyệt vời. Buộc cho vị huấn luyện viên trưởng bên phía của Surabaya phải gọi hội ý để làm giảm lại những sự nhiệt huyết tới từ Macau Black Bears. Và với những phỏng vấn trước đó đối với hai vị huấn luyện viên trưởng đang dẫn dắt đội bóng, đó là Macau Black Bears cùng với là Louvre Surabaya, thì đây đã là trận thi đấu cuối cùng của họ trong mùa giải APL 2023. Họ cũng kết thúc nó bằng một trận thắng. Điều này đang thực sự diễn ra khi Macau Black Bears đang làm đúng được những gì mà họ cần làm. Louvre Surabaya thì vẫn chưa thể nào ghi được điểm số đầu tiên sau hơn 4 phút thi đấu. Jamal Johnson đột phá, try and kick.
Marcus Hammond ném hụt rồi. Vẫn là Marcus Hammond. Lần này thì cũng đã có điểm số đầu tiên của Surabaya. Setting it up, B-boy Engyo on him. On defense, Hamilton providing the pick. Hamilton now in the low block, gets some space. Hamilton with the left hand overshoots that. Good defense by Two. Và anh phải chạy về phòng thủ thôi. Jamal Johnson bị block ngay trên đầu. Vẫn chưa được. Lionel Till là người đã rebound tốt. Lionel, Jamal Johnson. Và đây là chúa Esela. Vẫn không được. Vẫn quá nhiều tình huống tấn công. Như vậy thì cuối cùng Macau Lacbe cũng đã phải phạm lỗi phòng thủ. Đầu tiên là Jamal Johnson. Thứ hai cũng là Jamal Johnson. Lionel Till nhận được bóng. Ngay sau đó thì Tuất Esla không thể nào làm gì hơn. Người phòng thủ tốt là Hamilton. For the tournament, for the season actually, but in this tournament, averaging only about 4 rebounds a game. I'm not quite sure if that's correct though, Coach. I'm not sure either. Certainly he's been active around the rim, so I'll have to double check on that one for you. But he's a force around the rim when he gets up and down the floor. Fatigue becomes a factor for him and has throughout this week. Hai quả đá phạt đều không thành công tới từ vị trí trung phong của Surabaya. Dewan Challenge đang muốn đánh một mình, nhưng có ngay một pha block của Jamal Johnson. Jennings Lung. Ryan kick một lần nữa trong bóng lao, power pass. Hamilton vẫn tìm kiếm được Jennings Lung. Power pass một lần nữa, nhận bóng, xoay người, nhảy ném nhưng không có gì cả. Dewan vừa kịp thời chạm vào vỏ bóng để ngăn chặn được tình huống fast break này. For Louvre Surabaya, a change in that point guard position. Vẫn còn đó là 17 giây tấn công dành cho Surabaya để họ ghi được điểm số tiếp theo. Nhưng liệu rằng với những pha phòng thủ cực kỳ gắt gao này họ có làm được hay không? Có ngay một tình huống phá bóng tốt của Jennings Lung. Đẩy bóng lên rất nhanh, cây lông. Dewan Challenge. Vẫn là Jennings Lung. Chuyền bóng tốt, nhận bóng, xoay người ném ngay. Và một tình huống ném hơi vội vàng, đồng nghĩa với việc nó thiếu đi sự chính xác cần thiết để ghi điểm. Lần này thì thêm một pha ném 3 hụt nữa. Lionel Till đã rebound ngay trên đầu đối thủ. Bùng phát tốt, qua người ném rổ và đó là and one. Chúng ta cùng xem lại tình huống này. Tình huống xử lý khá lắc léo và khôn khéo tới từ số 7 bên phía của Louvre Surabaya, đó chính là Pemalay. Anh đang đứng trước cơ hội để ghi được điểm số thứ 5 và anh cũng đã thành công mang về cho mình một pha 3-point play ngay trong những điểm số đầu tiên của Louvre Surabaya. Một tình huống dâng cao lên phòng thủ nhưng có vẻ như nó vẫn chưa phát huy được tác dụng của mình. Jennings Lung. Chuyền bóng cây lông, airball. Anh đứng ở vị trí trong vòng bán nguyệt mà anh thực hiện lực ném của pha ném 3. Lionel Till bị double team. Jamal Johnson bị block ngay trên đầu. Vẫn thêm một pha block nữa. 2 pha block thành công rồi. Và đã có lỗi tới từ Lionel Till. Great effort defensively by Macau around that rim. Đây là tình huống khá đáng chú ý của trong vòng lao trước mặt của Jamal Johnson. Tiếp theo là vẫn một pha block nữa, 2 tình huống block, tổng cộng là nó lùi đi 2 cm. Mặc dù đã có sự cố gắng của Lionel Till nhưng phải nói là rất tốt và rất tiếc. Không thể nào rebound được đâu. Dewan Challenge. Hamilton trả bóng về. Jennings Lung có screen. Chuyền bóng tốt. Nhưng họ vẫn đang rất từ tốn và cẩn thận trong những pha tấn công. Trong bóng lao. Không có rebound tới từ Hamilton. Spin mùn tốt. Và đó là một tình huống bị block. Nó không phải là một tình huống
block bóng hợp lệ khi mà đã có một vận động viên phạm lỗi phòng thủ. Như vậy thì Angelo Hamilton là người đã phạm lỗi trong pha phòng thủ vừa qua. Nó sẽ giúp cho trung phong Alionetio đứng trước vạch đếm phạt. Trước đó thì anh đã không tất được hai vạch phạt của mình. Lần này thì cũng đã có điểm. There's coach Joe Martiera trying to instill some Philippine technology Đó cũng into this mới very young là điểm squad số from đầu Louvre tiên của anh. Surabaya. 2-for-2 on this trip after missing his first 2 free throws. And that's 7 straight points for Surabaya. Gắt treo để khiến cho Macau phạm hết 3 lỗi đồng đội. Nhưng thời gian chỉ còn 3 phút cho hiệp thi đấu thứ nhất. Surprised that the coach Charles Dubé has not yet called. Hamilton kiếm được một vị trí tốt như anh đánh hơi mạnh. And go. Marcus Hammond. Pamalay gặp khó. Buộc phải di chuyển ra ngoài. Một lần nữa thì đây là tình huống phạm lỗi tiếp theo. It's going to be a problem moving forward here for the Macau Black Bears when they have their big guy. And the foul trouble, Coach Charles Dubé shaking his head after that call. It is 11-7, 7 unanswered points for Louvre Surabaya. Trên các khán đài thì các cổ động viên bắt đầu ngày một đông dần hơn khi trận đấu tâm điểm tiếp theo vào lúc 7:30 sẽ được diễn ra giữa hai đội là đội chủ nhà đại diện cho Việt Nam và Saigon sẽ đối đầu với Singapore Slingers. Đối thủ Invitational Tournament 2023. Noel Zarate still working alongside a former ABL Coach of the Year and ABL Champion Coach Todd Purves, who's been around. Boy, you should listen to the stories that Coach Todd was telling me during the pregame. I mean, there's so many adventures already in your time here in Asia, Coach Todd, and it's always great, you know, to have all of these stories. You know, you have these in your memory banks, but it also is great because you get to know the culture so much better. Absolutely, just wonderful experience, wonderful memories here all throughout Southeast Asia and every one of these countries that we play in the region. Có điểm tính. And now it is 8 unanswered points for Louvre Surabaya. And D'Lo Hamilton now out of the game. We talked about this earlier. Yohan Jalen rất chống chạy. Đồng đội của anh đã thực hiện thành công thêm một quả đánh 3 nữa trong hiệp thi đấu thứ nhất này. By the Macau Black Bears. Bóng đâu rồi? Bóng lại nhận được. Nhưng anh đã mất quá nhiều thời gian trong pha kiểm soát bóng trước đó. Một lần nữa thì Surabaya đã mất đi quyền kiểm soát bóng. Open layup và 2 điểm dành cho Jennings Lung. They have to have a focus on transition defense and making the Black Bears play in the half court. They also want to make sure they're taking advantage of the fact that with D'Lo Hamilton out of the game, let's get that ball down low. Floater thành công. 2 điểm dành cho Surabaya. Hiện tại các bên chỉ còn đó là 6 điểm. So 16-10. Louvre Surabaya just hanging in there with a minute and a half remaining here in the first. No look pass dành cho Jennings Lung. Bóng dội đổ rồi. To see Surabaya try and get the ball down low to Q right here. A little bit of mismatch in size. See if they can collapse the defense for an easier look offensively. Well, Tuasela is going to come back into the game. Caramela is going to take a seat. Time down to a minute and 20 giây tấn công là những gì còn lại dành cho Surabaya. Thời gian của hiệp thi đấu nhất này không còn nhiều. Họ sẽ cố gắng tận dụng hết khoảng thời gian này để rút ngắn được nhiều nhất cách biệt.
Đúng là như vậy, đột phá tốt. The absence of D'Lo Hamilton. Gressela đã mang về điểm số thứ 12 dành cho Surabaya. Absolutely. Now's the time to attack that rim and get those easy buckets around there. Hamilton picked up 2 early fouls Trong and bóng is lao, now riding the bao bench. pass Straight thành pass công inside và the có goal. điểm một lần nữa dành cho Macau Lopez. Kevin Chen with the bunny. So Chen gets his first 2 points of the game. 18-12. Gressela The bench for the rất Macau từ Black tốn, Bears starting to chuyền bóng contribute dành cho here as Engu well. và bắt bước going khá nowhere, khó. turns it Nó over. mở ra một lượt tấn công với Into the 4 front người. court, Chen Ninh Lung open layup và ghi điểm thành công. 12-20. Cách biệt được nâng lên con số là 8 điểm. Louvre Surabaya vẫn chưa biết khi nào họ sẽ rút ngắn được cách biệt này đây. Một lần nữa turnover. D1 Challenge nhận bóng. D1 Challenge trả bóng về. Và đồng đội anh ghi điểm một cách khá dễ dàng là trong công lao. Chỉ còn 10 giây cho hiệp thi đấu thứ nhất. 5 giây. Marcus Hammond đối đầu với lại Chen Ninh Lung. Có sự hỗ trợ đã sử dụng được, nhưng đó là chưa đủ cái thời gian, là thứ không ủng hộ dành cho Louvre Surabaya. Hiệp thi đấu thứ nhất kết thúc với tỷ số là 12-22, 10 điểm cách biệt nghiêng về cho đội bóng Macau Black Bears. The Macau Black Bears have a 10-point lead. Just beats the Jeremy Combs. Breaking ankles. Barkley ahead. Oh, at the buzzer. What can they do? On one to the finish. Five seconds to go. Speed towards the basket for 2. Ở hiệp thi đấu thứ nhất, Louvre Surabaya đã làm rất tốt nhiệm And vụ we đi have của the mình. start of the Họ đã có second 15 quarter rebound upon so us với here. 10 There, I rebound believe từ there's something Macau wrong with my Black microphone. I'm going to try to Nhưng adjust it as we go về along, mặt Coach. kiến But tạo, let's take a look at some of the Macau numbers from that đã first thể hiện quarter. mình là một đội bóng có sự an ý trong mặt đồng đội nhiều hơn khi họ đã thành công với 8 tình huống kiến tạo và chỉ để turnover có một lần. 4 tình huống mất bóng trước đó thì đội bóng Macau Black Bears đã tận dụng tốt được những pha turnover tới từ Surabaya. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào hiệp thi đấu thứ hai. Cách biệt đây là 10 điểm thì Macau Black Bears đang rất tự tin. Đó là những điều mà Macau Black Bears làm được tới từ D1 Challenge Abram. Vừa mới vào thôi anh đã nã ngay một quả ba vào ngay trước mặt của đối thủ mình. Marcus turn around jump shot, nó vẫn chưa đủ để ghi điểm. D1 Challenge có tiếng còi của trọng tài để dừng trận đấu này lại. Có vẻ như là những va chạm trước đó đã khiến cho Marcus Hammond đã phạm một lỗi technical foul. Said the magic word. It's hard to say. It didn't look like there was much contact going on, but the referee was emphatic about calling that technical foul. There are many magic words, of course, that can be unleashed in the sport of basketball. Some of them get you technical fouls. Đấu thứ hai thì riêng D1 Challenge anh đã có tới 4 điểm được ghi. Một bóng ba thành công cùng với lại một ném phạt kỹ thuật. D1 Challenge đã có cho mình 4 assist. They're going to make sure that the clock is correct at this juncture. It says shot clock at 14. But I believe the infraction came when the action was still in the backcourt. So they will reset the shot clock now to 22 seconds. And have the inbound here in the front court. Chính xác hơn là 6 điểm. Assembling here as well.
As Bởi Jenny vì ở trong Young hiệp thi đấu đầu puts tiên it on chỉ the ghi floor có once 2 again. điểm mà 7 thôi. points in that first quarter. Pha pass tốt trong vòng Here's lao. Lau. Shot clock now at 14. Abram, they still have a lot of time to work with. Now some horns action once again. 5 giây tấn công. Duan Challenge tìm kiếm thấy rồi. Xoay người gõ bảng không tốt. Nhưng vẫn còn Astro và vẫn có điểm. Anh chỉ cần bắt được một pha offensive rebound thôi thì quay sang Trang là người đã kết thúc nó. Alina Chill với một pha reverse layup không tốt. Đó là tình huống turnover của Macau Bears khi mà Duan Challenge Abram bị phạm lỗi. Chính xác hơn là bị truy cản một cách rất gắt gao. Gressela sẽ được rút ra nghỉ ngơi, thay thế cho anh là số 31 Engu bên phía của Louvre Surabaya. Cách biệt 16 điểm đã được tạo ra khi mà Surabaya vẫn chưa ghi được bất cứ một điểm số nào ở trong hiệp thi đấu thứ hai này. Alina Chill mất bóng rồi. Khi nhập cuộc với một tốc độ khá chậm đã khiến cho Louvre Surabaya mất đi rất nhiều cơ hội để ghi điểm nằm rút ngắn được khoảng cách hiện tại. Right now this lead is 16 and it will continue to grow unless Louvre Surabaya does something defensively at this point. Here's Jenny Young. Pick provided by Chen. Shot clock winding down now. 6 seconds to shoot for the Black Bears. Abram on the step back three. Not this time. Hammond's on the outlet and và it's đẩy taken bóng away nhanh almost nhưng Duan Challenge by đã Daquan bước ra Abram. khỏi sân. Nice effort by Abram. You missed the shot, but you still have the discipline to sprint back on defense and break up the transition play. And with time down to 8 minutes and 10 seconds remaining, a lot of time still for Surabaya to get things going, at least in terms of their offense. B-Boy Angio has 0 attempts in this game, and Suýt chút Johnson nữa almost là có lost thể the cướp được bóng. possession. Nhưng đây là tướng ném ba thành công dành cho Louvre Surabaya. Let's see if that can ignite some of the other Surabaya offense here. Get Johnson going and see if we can close this gap from 13 down into single digits. With less than 8 minutes remaining here in the second. Leung puts it on the floor once again. Jumps it out. Rất khéo. Jang-Pu Phút Chang. pass. Vẫn là một pha chuyền bóng nữa Trang. Đúng như vậy, Duan Challenge có 3 điểm. Anh kết thúc một pha thi đấu mãn nhãn cùng với những đường phối hợp tuyệt vời tới từ những người đồng đội của anh. Đó là điểm thứ 31 dành cho Macau Bears. Cái bị được nâng lên con số là 16 điểm một lần nữa. Và có Salmon bull up chật mục tiêu. Bóng vẫn còn dành cho Surabaya trong tình huống tấn công tiếp theo. Abrams again down there fighting for rebounds. We can see why he averages over 6 a game. All that went out on him right there, he was looking to get that one over the big man. Tình huống mà See that last sequence once again. 31 to 15. Anglo has 0 attempts in this game. Finally puts one up and có scores. điểm tình rất tốt. Nó cũng sẽ là highlight của trận đấu này. B-Boy Angio, of course, a member of the Indonesia national team, trying to instill some leadership in this very young Surabaya squad as we're going to have a whistle halting play. So they will call a foul here against Surabaya. Exactly 7 minutes to play here in the second quarter, 31 to 17. Macau Black Bears. Here's Abram once again. Momentarily open, elects to get it outside though. And a foul on the ground will be called here against Louvre Surabaya. Now the foul will go against Francisco da Silva. That will be his first foul. And for the Black Bears, Raymond Young seeing his first action of the game. But this is Jenny có Young screen, taking the three. có ném bàn và thay vào đó là có điểm. Figures here, coach. Jenny Young cũng là một trong những cái tên nội bình thi đấu khá xuất sắc ở trong mùa giải ABL 2023 này. Engun bị phạm lỗi và B-Boy Angio has made his last 2 attempts. chúng ta sẽ cùng chờ xem. Như vậy thì trọng tài sẽ nhận có một pha and one dành cho Engu. For B-Boy Angio, the Filipino Indonesian. And he is listed as a local, by the way. He's not a heritage player. And meanwhile,
Angel hoping to cut this lead down to 14. And he does. Và Angel cũng đã hoàn tất được cho mình một tình huống tấn công ghi 3 điểm. Trận đấu bắt đầu trở nên kịch tính hơn khi mà các vận động viên của Surabaya họ phòng thủ gắt gao và ghi điểm một cách hay hơn rất nhiều. Điều anh chạy lên 10 điểm kỹ thuật. So now the Macau Black Bears extend their lead to 16, 36 to 20. Còn bóng dành cho Surabaya. Tuy nhiên thì những đường phá bóng tốt với được các vận động viên phòng thủ đã khiến cho nhịp độ tấn công của Surabaya giảm đi rất nhiều. Dives down the middle, just couldn't handle the pass and finish the bucket. Okay, Long Kyung is back in the game right now for the Macau Black Bears. He did get the start here today. Turn around, Johnson, no. Battle for the rebound. One shot allowed only for Louvre Surabaya. Thì anh chỉ biết quay về và phòng thủ thôi. Abram handing it over to Jenning Leong. Jenning Leong một lần nữa chăng? Không được. And to the front court once again. Engel. B-boy Engel. Có điểm tình. In this game. Anh đang là tâm điểm của nhà thi đấu Nguyễn Du ngay lúc này khi liên tục có những tình huống đánh isolation rất He hay. is the lone gunslinger now for Louvre Surabaya. Và cả lớp vẫn đang giữ được nhịp độ ghi điểm của mình. Chuyền bóng ra. Liên tục những pha chuyền bóng cho Jenning Leong. Step back. Không có điểm. Can't get it to go. And here's two. One man to beat, and he's and one. Louvre Surabaya. Rare transition basket for Surabaya, and those are the types of fouls you don't want to commit. Một tình huống mà Cây Long đây muốn phá đi quả bóng. Nhưng làm sao mà phá được khi người đang tấn công cũng là trung phong Alione Tiu. Well, free throws again coming up. He is 2 for 4 from the free throw line. Talking about Alione Tiu. Từ đầu trận tới giờ thì Louvre Surabaya vẫn chưa bất cứ một lần nào. So Kevin Chan seeing a lot of burn. Kevin Chen rather seeing a lot of burn here, coach, with D'Lo Hamilton slipping into foul trouble early in the first quarter. Jenning Leong có điểm tận, quá lạnh lùng. We now have 3 three-pointers made for Jenning Leong in the game. He struggled against the Matrix squad. Không thể nào đáp trả bằng một tình huống đem pha thiếu chính xác. Điều anh chạy lên, không đủ để ghi điểm. Thì bóng đã chán đủ một vòng trên rổ và trở về tay của Marcus Hammond. Đẩy bóng nhanh dành cho Jamal Johnson. Này thì các vận động viên của Macau Black Bears cũng đã kịp thời quay trở về phòng thủ. Vẫn là Jamal Johnson, chuyền bóng ra Engel. Qua được người. Engel trả bóng về Jamal Johnson. Got it shoot. Có rebound. Xoay người gõ bảng không thành công. Vẫn rất khó để rebound nhưng không sao cả. Nếu như Alione không rebound được thì việc còn lại sẽ dành cho Marcus Hammond đệ nhị. Khi mà huấn luyện viên trưởng cảm thấy như các học trò của mình. I thought they inbounded the ball already and everybody was surprised that the buzzer still sounded. So D'Angelo Hamilton picked up 2 early fouls in the first quarter. See if he can stay away from that third foul with still 4 and 15 remaining here in the second. Thì Surabaya cũng không tận dụng tốt được khoảng thời gian đấy để ghi được nhiều điểm nhất có thể. Cách biệt vẫn đang một con số khá lớn là 13 điểm. Bóng trong tay của Điwan Cây Long. Jenning Leong on the drive. Chuyền bóng ra rất tốt. Ném lại thiếu chính xác. To the front court now, Marcus Hammond. Chưa thể nào qua được người, buộc phải đánh khó. Và làm sao mà ghi điểm được trong tình thế ném khó như thế này. Điwan Jalen. Open and down tấn công. Một bên một rổ. Có vẻ như là vận động viên của hai bên bắt đầu nóng hơn. Cây Long cũng đã chủ động di chuyển ra khỏi khu vực mà mình vừa mới phạm lỗi. Engel số 31 của Surabaya vẫn chưa giữ được bình tĩnh của mình và chạm trước đó.
In the meantime, De Silva is back in the game now for Louvre Surabaya. We have 3 minutes and 37 seconds remaining here in the second. 41-26, a 15-point lead for the Macau Black Bears. Once again, Noel Zarate with Coach Todd Purves. Chiến thuật bất And ngờ now Macau is showing 1-1 full đã được court triển press. khai bên phía của Macau Black Bears. They are just Điều trying đó to sẽ slow khiến the cho offense up a Surabaya little gặp bit, khó hơn rất against nhiều the trong shot việc clock, so they don't have as much time thi to triển drive. những pha tấn công của mình. And I think we're gonna And see goal. it right here. Angel missed the three Ném earlier, không misses tốt. another one. Abram bringing it down. Looks like he and Jenny Leung are in here for the long haul. Abram Rất hay blocked nhưng from đã behind có by block two. rồi. Abram looks like he feels there's not a defensive player at Surabaya that can hold him off the dribble. He's really looking to attack him and cross over and inside-out dribbles, attacking that paint, either finishing or getting other guys involved. Well, watch out for the help defense. That's exactly what Có rất Elione nhiều and Tew tình gave. huống đột phá It isolation appears của that a Diwan foul has Jalen. been called. Lần này thì anh But of cũng course, đã bị before phạt the lỗi. free throws come for Daquan Abram, we have a timeout here called by Joe Martera. Louvre Surabaya down by Diwan 15, Jalen hiện tại anh đã có được 41-26 cho mình against 13 the điểm. Macau Đây Black cũng Bears. là hiệp thi đấu tốt nhất của anh khi anh mang về 11 điểm sau gần 7 phút thi đấu. Hello, hello, hello. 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 Back with us here, ladies and gentlemen, in our continuing coverage of the ABL Invitational Tournament 2023. Noel Zarate still working alongside Coach Todd Purves. The crowd already starting to come in. Quitting time is upon us, actually, by the way. So we are with a score of 41-26. Free throws, there was a foul called, so there was contact on that shot by Daquan Abram, who gets to the free throw line. And Abram, one of those better combo guards that we actually have here in the ABL. Can play point, he can play shooting guard, but he can actually play anything you want him to play. That's how Diwan valuable he Abram là is người đã to ghi được Coach 13 điểm Charles. cùng với là 5 You're rebound. absolutely right, and his rebounding and Đây assist đã là numbers điểm show số that. tiếp theo của anh. He's able to go out and get those extra loose balls and bring it down himself. Hai tình huống ném phạt thành Extremely công valuable for the Black Bears. giúp cho The Diwan score right now, Jalen có được số điểm là 15. 43-26. The lead is 17 points now for the Macau Black Bears. Here's Johnson getting it around. De Silva for three. Ném Got hơi that khó. off the glass but could not get it to go. Jenning Leung recovers the ball with under 3 minutes remaining here in the first half. So far, so good for Macau here, Coach. And we continue to talk about how you finish the quarters and finish the halves out, and this could determine what we have in the Vẫn là second Jenning half. Lung và pass đi rất xa. Diwan Jalen không được. But a run by Surabaya could make second half interesting. Well, again, with 2 minutes and 37 seconds remaining here in the first half. Tew Tew đối đầu với tries to Hamilton. monster his way in, and he May dù does khó it. nhưng vẫn có điểm dành cho anh. So they'll need a lot more of that one, Coach. Absolutely, and two big guys going at each other around the rim. Big time offensive play against the former defensive MVP. Step back, D'Lo. ném ba rất tự tin, rất lạnh lùng, Abram hits rất chính another xác. three-pointer. So the Số outside 0, shooting of the Macau Diwan Black Jalen Bears Abram continues to mang về điểm hum. số 46 dành cho Macau Black Bears. Now the 18 largest điểm lead cách of the biệt. game for the Black Bears. Here's Tew, and this is what we were talking about earlier. He opts to take those little jumpers. This time he makes Đã it có một though. chút may mắn trong tình huống ném Roll ba. from the top of the key. I think they'd prefer to give him that shot than the buckets around the rim, but nonetheless, he knocked it down. Chính xác hơn là Less tình than huống 2 ném hai minutes mà thôi. remaining here in the first half. 46-30. Jenning Lung đã lấy được cổ chân của người phòng thủ Falling away. anh, nhưng anh không thể nào kết thúc nó bằng một tình huống ghi điểm. He had 7 consecutive points at one point here in the second quarter. Hammond's on the Có penetration. Salmon And he lại got nhảy ném bothered trong một by tư the thế defense khó. that time. D'Lo Hamilton looks like he still needs to get his timing right after sitting on the bench for a long time.
Well, he should be well rested. So let's see if they'll try and get the ball down to him on the block at all. Chúng ta đang bước vào khoảng thời gian 90 remaining here. giây They get it on cuối the cùng block. của Right on trận time. đấu thứ hai này. Bước shot thành công đến từ Hamilton. 2 points of the game for D'Angelo Hamilton. On the roll, weak side help really wasn't there, and D'Angelo Hamilton willing to finish over the big man. Back to an 18-point lead now for the Macau Black Bears. Black Bears icing that side pick and roll again. Có điểm tin. Surabaya making him pay for it. Iboyango 9 points now, all here in the second quarter. 48-32, under 1 minute to go here in the first half. Black Bears going with little horns Nhịp độ của trận đấu này đang bắt đầu được chậm lại đi rất nhiều. Thì thời gian không còn quá nhiều ở trên đồng hồ giây. Jennings luôn vẫn một cách nào đó ghi điểm thành công. With his third three-pointer of the game. And away from play, a whistle. Looks like a hand check's going to be called here against the Black Bears. Số 9 bên phía của đội bóng Macau Black Bears là Raymond So Jones đã phạm 23.7 seconds remaining một here. lỗi phòng thủ nữa. Điều này sẽ giúp cho Surabaya tận dụng tốt được cơ hội này khi mà Macau Black Bears đã phạm tới 4 đôi đồng đội. Jamal Johnson. Post Posting up. up against the zone. Luôn là những tình huống turnaround jump shot tới từ Surabaya. Nhưng bóng trở về tay của Macau Black Bears. Dewan Jalen cũng là behind back. Nhưng khá đáng tiếc bởi vì Jennings luôn đã chuyền bóng cho Dewan Jalen khi Dewan Jalen đã không còn đứng trên sân nữa. 4.5 giây còn lại là dành cho Surabaya. A lot to talk about for Chúng ta Louvre có được thấy Surabaya. một tình huống buzzer beater hay Halftime không. break. A great pass over now to Johnson. He's still got time. Johnson Ném quá khó. hold it up but could not get it. Và như vậy thì hiệp thi đấu thứ hai này đã kết thúc với tỷ số là 32-51. Lợi thế hoàn toàn nghiêng về cho đội bóng Macau Black Bears. Chúng ta sẽ bước vào khoảng thời gian nghỉ giữa trận trước khi quay trở lại với nửa sau của trận đấu này.
Home, hạnh phúc thật giản đơn. Gần 3 năm dài chờ đợi đã trôi qua. Giờ là lúc tất cả cùng trở lại. 8 mảnh ghép tạo nên sân chơi lớn của bóng rổ Đông Nam Á. Asian Basketball League 2023 trực tiếp trọn vẹn trên các nền tảng của FPT Play.
Và bây giờ chúng ta sẽ bước vào halftime stats là những chỉ số mà hai đội ghi được ở trong nửa đầu của trận thi đấu này. 32 điểm là những gì mà Louvre Surabaya làm được so với 51 điểm của Macau Black. Ngoài ra thì Macau Black đang sở hữu một tỷ lệ field goal ném 3 là trên 52%. Họ đã thành công 10 trên 19 quả ném 3 của mình. Việc rebound có thể nói là khá tương đồng, nhưng về những chỉ số kiến tạo, Macau Black đang thể hiện cho mình là một đội bóng với một sự liên kết khá chặt chẽ tới từ các vận động viên. Louvre Surabaya chỉ có đúng một quả ném 3 thành công sau 9 lần thực hiện. Và tỷ lệ field goal của họ là nằm dưới con số là 32%. Mặc dù xuyên suốt khoảng thời gian thi đấu vừa qua thì Angelo Hamilton chỉ thi đấu hơn 10 phút mà thôi, nhưng Louvre Surabaya vẫn không thể nào tận dụng được những khoảng thời gian mà Hamilton được rút ra để nghỉ ngơi nhằm rút ngắn được cách biệt hiện tại. Con số cách biệt gần như là blowout, 19 điểm. T1 Challenge Abram đã mang về được 18 điểm cùng với lại 6 rebound và 4 assist. Nếu như trận thi đấu này mà Macau thắng thì anh chắc chắn sẽ là MVP. Còn ở phía bên đội bóng Louvre Surabaya, Lionel Thiel chuẩn bị có cho mình một double khi anh đã đóng góp được 9 điểm cùng với lại 10 rebound. Số 31 Engu của Surabaya cũng đang là người có số điểm cao nhất với 9 điểm cùng với lại Lionel Thiel. Well, again, they haven't really been getting a lot of open looks as well from three-point range. It's been a total of great defense as well for the Macau Black Bears, including on the perimeter. Now, if you're Coach Charles Dubé-Bray and you're seeing this kind of performance right now, you're blowing out your opposition, how do you feel about this moving forward when you try to rebuild the Macau Black Bear teams for the next ABL season? Well, that's a great point. I think Coach Charles is definitely looking for the future. So right now, whether you win or lose this game in terms of points isn't particularly eventful. What is though is which of the young players here, your local players. Một lần nữa, FPT Play xin hân hạnh đưa đến với tất cả các quý vị khán giả những trận thi đấu nhiệt huyết và nảy lửa ngay trong khuôn khổ giải bóng ABL 2023 này đang được diễn ra trên sân nhà thi đấu Nguyễn Du. Đây cũng là trận thi đấu cuối cùng. Và bảng xếp hạng hiện tại thì chỉ còn đúng 3 cái tên có thể tranh được xuất vào vòng trong, đó chính là Hồng Kông Eastern, Singapore Stinger cùng với lại Japon Gavalentes. Trận thi đấu tiếp theo giữa Sao Huyết cùng với lại Singapore Stinger sẽ diễn ra ngay sau trận thi đấu này vào lúc 7 giờ 30. Đây sẽ là một thử thách dành cho huấn luyện viên trưởng ông Matt Van Bell khi đang dẫn dắt Sao Huyết bước đến những vị trí cao hơn cho bảng playoff. Hiệp thi đấu thứ 3 cũng đã được bắt đầu. Jamal Johnson chuyền bóng ra turnover. T1 Challenge open layup và 2 điểm dễ dàng. Đây là một cách mở đầu cho hiệp thi đấu thứ 3 rất ấn tượng. Jamal Johnson bị triple team. Anh đã bị block ngay trên đầu của mình. T1. He's been an asset to the ABL, one of the 10 greatest players in ABL history. Không có gì phải vội vàng cả khi mà cách biệt đang nằm ngoài blowout là 21 điểm. Chuyền bóng tốt nhưng có block. Một tình huống mà Wai Seng Jae là người đã bị Lionel block ngay trên đầu của mình. They will not have a game today. They will have a game tomorrow, but you know it's been great to see these bóng còn trong tay nhưng chỉ còn 2 giây nhận bóng nhảy ném nhanh. Không thành công. Tuesela rất tốt và đó là offensive foul. Có lỗi tấn công dành cho Tuesela. Chúng ta cùng xem là tình huống này. Khi mà cánh tay trái của Tuesela đã vung ra khá xa so với lại thân người của mình. Điều đó đã đủ cơ sở để giúp cho trọng tài cất tiếng còi xác nhận nó là một lỗi tấn công dành cho Tuesela. T1 Challenge.
Here's Lau Và on the pass drop tốt, pass and layup thành công. 2 điểm được tính dành cho Wai Sang Chang. Đó đã là điểm số thứ 6 của anh trong trận thi đấu này. Lần này tới lượt Lionel Thiel sẽ là người cầm bóng và điều phối bóng. Có swing tốt. Jamal Johnson đang bị theo kèm quá sát. Anh bắt buộc phải chuyền bóng dành cho người trung phong. Post up, xoay người, đánh bóng không tốt và đó là một pha không chiến rất hiệu quả của Wai Sang Chang. Dewan Jalen tìm kiếm thấy người đồng đội, nhưng người đồng đội của anh là người đã ném hụt. Jamal Johnson đáp trả không thành công. Nhanh chóng đánh bóng và bị phạm lỗi. Lần này thì chính Wai Sang Chang không thể nào phòng thủ được. Tình huống post up này, trung phong Lionel Thiel là người đã tìm kiếm được vị trí tốt hơn rất nhiều. 9 points in the game so far for Lionel Thiel. 2 of 5 shooting from the free throw line as well. Wow. Not quite sure where that ball went. And if Kevin Chen wants to battle with Big Two, he's going to have to remind himself of his days battling with Stephen Demas Thomas on the Hai quả block. phạt dành cho trung phong tới từ Surabaya. Thiel somehow recalibrates and gets that one to go after going wide left on his first attempt. Now a total of rất tốt. 3 of 7 from the free throw line, and they get that one off the leg of Daquan Abram. B-boy Angio has to be reinserted into the fray. Oh, check that. They're going to send in Jung now for the Macau Black Bears. I'm also surprised I don't see Angio bringing down the ball a lot. It worked for them in the second quarter. Tên mới bên phía của Macau Black Bears được vào sân đó chính là Raymond Jung. Angio. Angio nhảy ném và đó là một pha nhảy ném tốt. There's your first or second guy in double figures, now 11 points. Mặc dù đó mới chỉ là điểm số đầu tiên của Surabaya trong hiệp trận đấu thứ 3 này, nhưng dấu hiệu cũng đã khả quan hơn rất nhiều. Cây Long trên cả tuyệt vời dành cho Cây Long. And this time Lần này coming thì from Lionel Thiel đã có cho mình một double với 10 điểm và 10 rebound. 58-35 now. So another unproductive effort here for the Louvre Surabaya squad. Again, that high staggered screen, they're going to continue away to the corner. Trong bóng lao. And it is Bóng đi hơi xoáy. himself open once again. Lau has not matched his shooting against the Ennis Matrix in this game. Angio qua ngô cách dễ dàng nhưng tránh vỏ dừa thì gặp vỏ dừa. Johnson out to Hammond. Có Hammond trả bóng về. And here's the spin in the basket for One dành cho Lionel Thiel. Kevin Chen continuing to battle down there in the post, but two just a handful. Draws the foul, finishes off the glass. Một lần nữa thì Lionel Thiel đã chiến thắng trong pha đối đầu với người phòng thủ của mình. Score right now is 58-3 in favor of the Macau Black Bears, a 21-point lead for the Black Bears. 12 điểm, 10 rebound và đang đứng trước cơ hội để ghi điểm số tiếp theo. Đó đã là điểm số thứ 13 dành cho Lionel Thiel. Cuts it down to 20 at this point, but still 6:42 remaining here in this third quarter. Those are words a coach does not like. You got to start somewhere, right? Absolutely. And forcing a turnover helps a little bit. See if we can get it down into the teens. So 58-38. That's the score right now. And you also see that Macau, they're playing defense as if they're the ones that are behind at this point. It's a credit to coach. The way they came out after rất tốt, layup thành công và khai thác và đột phá từ khu vực baseline tới từ Tuesela. And they're willing to play extremely hard for him. Well, Tuesela finally able to get something to drop. That's his first 2 points of the game. Another outside shot, K-Long can't get it to go. Về điểm số thứ 61 dành cho đội. Lần này thì đang có sự góp mặt của 5 vận động viên nội binh. Can they make a serious run right now? Thêm một lần mất bóng nữa. So turnover against the Louvre Surabaya. They only had 5 turnovers in the first half. That's actually a positive for them. Absolutely, taking care of the ball is a big deal, and we've seen this a number of times down here in the corner and on the baseline to where backward.
Lần này thì hai trung phong bên phía của Macau Blackbears đó chính là Dewan Jalen Abram cùng với lại D'Angelo Hamilton đã thực sự được rút ra nghỉ ngơi. 6:02 remaining here cho toàn in bộ this các third vận quarter. động viên nội So binh 58-40 is our score. có được những giây phút thi đấu cuối cùng trong giải đấu Now, ADL 2023 này. looking for a friend, backdoor Chuyền cut. bóng tốt And nhưng almost turn it xử lý over. khá They thấp get it bẹ. out right now. Lau once again on the attack. Quá tuyệt vời. And he elects Lần to này drive. vẫn chưa có điểm được Cannot gì. finish on the strong move. You know when your three-point shooter tries to drive, you know he's trying to get the percentages back. He really is, or get Nhìn himself chính to thấy the free Jamal throw line Johnson where he đối đầu can với gain cây some long. rhythm Có for his screen three-point chưa tận shot. dụng được. That's Những một tình huống thoát Here by, screen mà anh không Pyong làm chủ được Long. động tác Jamar Johnson khiến taking cho him cánh in tay there của mình with đập face vào đầu của incidentally. Jamal Johnson. Complete accident, not on purpose. Đây là tình huống dựng screen Of course, trước đó remember that của the Jamar Johnson Adil did have that Messi. finger Khiến looked cho at cùi at chỏ the halftime break. Now của he's got cây to have lòng his head looked chạm at vào as well. đầu. Of course, nothing intentional, as you Johnson. said. It's not even a shooting Khá foul, so đầu they're hiện going trận. to take this out of bounds. Jamar Johnson just creating a wonderful career for himself in Yeah. Indonesia. So much respect for what he's done out here, and all the way from the days of the Indonesia Warriors. Bear Malay. Practice player, and now Alione trả bóng về cho Bear Malay. national team, the national Một đấu một bị block ngay trên đầu. How about that straight up block there coming from Jeng Pu Cheng? Chỉ còn 3 giây He's tấn known công. for his offense, but now and then, Ta you cùng know, xem the là tình shooting huống guards are này. going to hit you with their defense. Một pha block rất mãn nhãn. You get a block shot, you'll never let the locker room know afterwards. Just Post beating up the shot nhảy ném. clock, but Turnover. unsuccessful that Cây time. long. Here is Cây Long. Hanley và có điểm trong tình huống first switch. Nó trở thành một điểm số thứ 60 dành cho Macau Blackbears. Cách biệt được nâng lên con số là 20 điểm. Bear Malay chưa thể là đột phá được. Buộc phải chuyền cho Engu. Cá đèn sút rất nhanh chóng. 14 in the game now for B-Boy Engil. Engu trở thành người ghi điểm nhiều nhất bên phía của Surabaya với 14 điểm ghi được. Đường chuyển bóng là tốt. Anh đã kết thúc đó vào một tình huống ném pha tuyệt vời. Không ai khác là trong bóng lao. That's right. This entire tournament here in Saigon, he's been on fire. They actually called that last one a long two, so 8 points in the game for Lau. 63-43. Bear Malay. Alione Thiêu thoát được rồi, gõ bảng này không thành công. Thiu's not been having a good day in terms of his percentages. K Long on the pull-up. Tình When huống this ném pha started, hơi you know, vội vàng. this trend Thì of anh đã basketball không hitting thoát được. threes in transition, ném coach. của When mình. this trend started, I believe in the turn of the decade. Bóng đâu rồi, bóng đâu rồi, bóng trở về tay của Macau Blackbears, nhưng đó là một tình huống phạm lỗi. You actually could hoist up three-pointers, and analytics say it's the right thing to do sometimes because the defense isn't set. You're absolutely right about that, Nolan. Analytics played a huge part in professional basketball, starting with the NBA, to say, listen, the percentages of long two-point shots are not high enough, but they're worth taking if you can have the additional point from the three-point range. So now you're looking at teams who only want to attack the paint and rim and shoot threes because the percentages say such. And no more Rip Hamilton skill sets Trong around, bóng right? lao. You're right. Vừa đủ để ghi điểm. Good shooters left. Anh vẫn đang thể hiện mình. Anh là một trong Officially những now cầu the thủ ghi third điểm tốt nhất three-point bên make phía của Macau coming from Lao Blackbears Chon ngay Bong. trên sân lúc này. At the same time, it's really opened up the floor and extended some shooters' distance and their abilities to shoot. You watch Steph Curry shoot 27 feet, and you Còn know có that the Simon defense is ném completely ba quá spread khó out. và nó trở thành tình huống ném ba airball. Parts of your offense to curve. Well, that was a forced shot coming from Hammonds, who's actually been struggling in this game as well. So actually, all three of the imports for Surabaya have not performed optimally today, Coach. No, they haven't. You're exactly right, and they haven't really put up the points you want for them. But hopefully, they can get this thing going. Cây Long đã không thể nào nhận được khi mà đường chuyền tới tay anh là quá thấp. Well, another backdoor play botched that time by the Macau Blackbears. You know, with these analytics, another thing we've seen a lot in all aspects of basketball is big men able to shoot the three-point shot. That's right, that's right. There was a time when if you're over 6'8", your job was to go down there and get in the paint and be physical. Yeah. Nowadays, you've got guys that size who play primarily on the perimeter, able to shoot that three and spread the floor. Unless your name was Larry Bird, right? Who was at 6'9", shooting that perimeter shot. Great point, one of the great front lines. Về bóng hơi cao. Turnover dành cho Surabaya. 4-3.
Chuyền bóng tốt. Nhưng anh đã xử lý quá nhiều trong tình huống tấn công khiến cho anh mắc phải một lỗi tấn công. Chính xác hơn là một tình huống phạm được chạy bước. Good move here for Coach Charles, and everybody seems to be getting a kick out of it because they are actually extending the lead. Now a 23-point lead for the Macau Black Bears. And we talked about this at the beginning of the game, that this is really an opportunity for guys to create a path for themselves moving forward, and for Coach Charles to find out what's going to be my foundation for next year and this Macau team moving forward. The exact score of the scoreboard isn't what's most important here today, but the way these guys are playing is. Jamal Johnson nhận bóng và tấn công ngay lập tức. Look at the defense. Và may mắn thay anh cũng đã bị phạm lỗi. Black Bears. Zheng Fu Cheng is going to be called for the foul though, but he was trying to stop somebody about a foot taller. He sure was. For guys like Kevin Chin, you can't help but feel this is his opportunity to show that moving forward, he's going to be a main member of this Black Bears team. Cố gắng như thế nào? Looks like he's going to be one of those protected members there as well. You make absolute sense here. It's not every day that you get a local who's 6'8". He actually does have a basketball IQ and actually has great skills as well to go with that height. Bên cạnh đó là 5 pha rebound. Incredible for him because it doesn't really matter. Again, they're going to win this game down the stretch. 5 điểm, 5 rebound là những gì mà Jamal Johnson đóng góp được, nhưng nó vẫn là chưa đủ để giúp cho Louvre Surabaya trong con đường rút ngắn được cách biệt hiện tại. The question is, can he stay for the rest of the game because he might get gassed at some point here. It's a great point. Waiting to see if we'll see Đột phá, trying kick, chuyền bóng ngay vào tay của đối thủ. And goal! And one! B-boy Engel, one of the talented scorers from the Philippines, who is actually also half Indonesian. You can see there a little bit of a fake. Rất tốt của Engel để mang về thêm một highlight nữa dành cho anh. He knows how to finish around the rim. Đánh ngay khu vực phê thì anh vẫn chưa đánh hụt bất cứ một lần nào cả. 16 điểm. Và đây là điểm số thứ 17 của Engel. Well, he's got a total of 17 points already in the game, and we still have 2:08 remaining here in the third. And the lead is down to 18, so it is Engel against the world right now. Những pha phối hợp đồng đội khá tốt với một tốc độ khá cao. Trong bóng Lao là người đang gặp khó. Lau is going to get fouled though. Có lỗi a little bit of overzealous defense there coming from Hammonds. I don't blame Hammonds. Lau's got so loose from three-point range, you can't let him breathe out there. He'll see that bucket and knock it down. Sort of reminds you of a guy that we were talking about earlier, a Filipino by the name of Alan Salangsang, who actually is known as a shooter, but is one of the most physical defenders you've ever seen. Loved coaching Alan Salangsang, and shout out to him. He was a physical player on the defensive end, and he knew his role. Right. One of those guys who knows this is what I bring to the table, and I'm not trying to do anything else. And you love guys who play that way. Vẫn là trong bóng Lao. Lau's about what 6'5". Cây lông nhảy ném, cây lông ném bóng lắc rổ. That's it. Last pass by Black Bear, number 1. Lionel Chiu đã để mất bóng rồi. Nhưng anh này vẫn đang cố lấy được quả bóng này. Đó là một tình huống tranh bóng. Và theo luật tranh bóng luân phiên thì trong đợt tranh bóng này, Macau Black Bears được quyền kiểm soát bóng trong đợt tấn công tiếp theo. Họ cũng đã phạm tới 5 lỗi. Điều đó sẽ giúp cho Surabaya thực hiện nhiều hơn những tình huống đánh. Và đây là một pha chạy cắt tốt tới được cây lâu. Jamal Johnson một lỗ kịp thời. Bị block ngay trên đầu tới từ Alione. Timeout Black Bears. Score 51-69 is up by Black Bears.
Chúng ta cùng quay trở lại với 50 giây cuối cùng của hiệp thi đấu thứ 3 này. Bóng trong tay của Macau sau tình huống lóc bóng tốt của Lionel Thieu. Chỉ còn 5 giây tấn công. Snapback nhảy ném từ rất xa và không có điểm. And go. Vẫn còn rebound tới từ Lionel. And one dành cho Lionel Thieu. Rất dũng mạnh, rất tự tin và đầy quả quyết. Một tình huống mà Lionel Thieu đã ao trình các cầu thủ nội binh của Macau. Lionel Thieu cũng đã có cho mình một double từ rất sớm, ngay trong đầu hiệp thi đấu thứ 3 này thôi. Và anh vẫn đang bắt đầu ghi thêm nhiều điểm nữa khi mà Hamilton không có được cho mình những giây phút thi đấu, bởi vì cách biệt hiện tại đang là khá an toàn dành cho Macau. Tổng cộng đã có 18 điểm được ghi dành cho Lionel Thieu. Một pha ném khó và airball. Như vậy thì hiệp thi đấu thứ 3 cũng đã kết thúc với tỷ số là 54-68, cách biệt là 14 điểm dành cho đội bóng Macau. Chúng ta vẫn còn một hiệp thi đấu thứ 4 nữa và hai đội sẽ được nghỉ khoảng thời gian là 2 phút. Just beasting Jeremy Combs. Gilliard, yo! Breaking ankles. Barkley ahead. Oh, at the buzzer. What can they do? On one for the finish. Five seconds to go. Speed towards the basket for two. Trên màn ảnh quý vị, chúng ta có thể thấy thì các vận động viên của Macau không cần quá nhiều thời gian để nghỉ ngơi. Họ cũng đã vào sân trước khi khoảng thời gian nghỉ giữa hiệp kết thúc. Điều đó cho thấy một tinh thần thi đấu quả cảm cũng như là tràn trề sức lực của họ khi họ sẽ bắt đầu hiệp thi đấu cuối cùng này với một chiến thắng cách xa hơn, cách biệt hiện tại là 14 điểm. Vẫn với bộ ba ngoại binh bên phía của Louvre Surabaya hầu như là vẫn chưa nghỉ bất cứ một giây nào, nhưng những gì họ làm là chưa đủ. Bum set không được, một pha power move chấm muối xoay người nhưng không thể nào câu được một lỗi and one. Vẫn có điểm. Engo bùng phát tốt, chuyền bóng nhưng lần này thì phạm luật 3 giây, một trong những tình huống phạm luật 3 giây khá hiếm hoi của giải APL 2023 này.
Chắc chắn rằng Lionel Chiu đã đứng trong khu vực hình thang quá lâu. Chen Ninh Lung. Step back, pull up và có điểm. Điểm số 70 của Macau Black Bears. Jamal Johnson chuyền bóng nhưng đã có lỗi tiếp theo từ trong bóng lao. Đây là tình huống phạm lỗi trước đó. Lại bước lên và ném phạt, không phải khá là trung phong của Surabaya, Lionel Chiu. Người phạm lỗi chính xác hơn là Wai Sen Chang. Ngày hôm nay thì Lionel Chiu đã có cho mình 17 điểm cùng với là 14 rebound. Và anh vẫn còn một hiệp thi đấu nữa. Chắc chắn thì các điểm số sẽ được ghi nhiều hơn khi anh cũng đang là một trong những vận động viên thi đấu tốt nhất. Có điểm và đây là and one. Sau tình huống phạm lỗi thì bây giờ Wai Sen Chen đang lấy công để chuộc tội. Tình huống mà Engu đã hoàn toàn rất chậm trễ và anh không thể nào truy cản được Wai Sen Chen trong một tư thế phòng thủ tốt được. Một tình huống ném phạt hơi cẩu thả. Marcus Hammond đột phá và không tốt nhưng vẫn còn rebound tới từ Lionel Chiu. Lionel Chiu cũng không tận dụng tốt được pha second chance. Nhưng may mắn thay, bóng trong tay của Surabaya với 14 giây tấn công tiếp theo. Marcus Hammond spin around, post up. Anh làm đủ mọi thứ và anh đã kích bóng ra. Lionel Chiu, foul pass, floater, angle không có điểm. Rất khó khăn. Jamal Johnson cũng không thể nào ném ba được. Liên tục là những tình huống misplay. Vẫn còn điểm, chính xác hơn là vẫn còn thời gian để tấn công dành cho Surabaya. Họ vẫn đang tìm cách và lần này thì Macau Black Bears đã là người phạm lỗi. Không có điểm. Lần này thì đã có một chiến thắng dành cho những vận động viên phòng thủ. Chen Ninh Lung chuyền bóng khá xa, Dewan Jalen không được. Engu, Marcus Hammond. Vẫn là Marcus Hammond, anh vẫn chưa thể nào đột phá sâu vào khu vực pen, buộc phải chuyền ra dành cho Jamal Johnson. Lần này thì Jamal Johnson đã khai thác bắt đầu tốt. Anh đã bị có một pha ngăn chặn, cũng không thể nào may về and one, nhưng sẽ là hai quả ném phạt dành cho Jamal Johnson. Tình huống phạm lỗi của trong bóng lao khi anh đã nhảy lên một cách trong vô vọng. Nó giúp cho Jamal Johnson được hưởng rất nhiều những tình huống ném phạt. Cách biệt như thế này thì chắc chắn trung phong Hamilton sẽ rất lâu mới quay trở lại.
Pha pass stop, reverse layup thành công. 2 điểm nữa dành cho Macau Lopez. Có block. Chen Ninh Lung vẫn còn rebound tới được cây Long. D1 challenge, bùng fake, đang xử lý và anh là người đã phạm 3 giây. Chính xác hơn là anh là người đã phạm được 3 giây. 3-second violation, free ball. Bóng chán rộ. Chen Ninh Lung là người đã kiểm soát pha bóng này. Không vội vàng, quyết định táo bạo nhưng vẫn chưa hoàn tất được ý định của mình. Pha pass, Tuesela gõ bảng và có một pha putback đơn dành cho Aleo Netil. D1 challenge tạo được khoảng trống, thực hiện được pha ném 3 nhưng nó lại đi thiếu chính xác. Phạm lỗi. Foul call by Blackbears. Blackbears foul number 27. Chan is the complete foul. Personal foul. Jamal Johnson Timeout Louvre. là một trong những vận động viên ngoại binh đang thi đấu bên phía của Louvre Surabaya, nhưng đóng góp của anh hiện tại là khá khiêm tốn trong trận thi đấu này. Ngày hôm nay thì Lionel Siêu số trung phong tới từ Surabaya đã có được cho mình là 19 điểm cùng với 17 rebound và 2 block. Chuyền bóng tốt, D1 challenge qua được người, cướp bóng ra corner, thực hiện pha ném 3 và đó là vừa đủ để gây điểm. Bên phía của Macau Lopez cũng đã có 5 vận động viên ghi trên 10 điểm rồi. Tuesela có điểm. Tuesela là người đã phạm lỗi đối với lại D1 challenge Abram.
Quá tốt. Lớp bị block ngay trên đầu. Đó đã là tình huống lóc bóng tốt lần thứ 3 trong trận thi đấu này tới từ Lionel Thieu. Chen Ninh Lung hơi khó và airball. Rất tốt để đánh lừa được người phòng thủ của mình, nhưng anh đã gõ bàn không thành công. Wow, crossover thành công, kích bóng ra Chen Ninh Lung kết thúc nó bằng một quả ném 3 hết sức là tuyệt vời. Rất khó khăn dành cho Jamal Johnson. Chen Ninh Lung là người đã cướp được bóng. Dewan Jalen chuyền bóng đi khá xa ở Chen Ninh Lung, catch and shoot. Thêm một lần nữa ghi điểm dành cho Chen Ninh Lung. Sau 2 tình huống ném 3 thành công thì Chen Ninh Lung đang trở thành vận động viên ghi được nhiều điểm nhất. Tổng cộng là 24 điểm đã được ghi dành cho anh. Tuesela thoát được nhưng lại đánh không có điểm. Vẫn không được, rất khó khăn, rất khó khăn. Liên tục những pha phòng thủ bị triple team, nhưng cuối cùng thì Lionel Thieu cũng đã tìm được cách để ghi điểm trong một tư thế tấn công thật sự là khó khăn dành cho anh khi anh bị bao vây tới tận 4 vận động viên đối phương. Dewan Jalen trả bóng ra sau, vẫn là Dewan Jalen, không có điểm. Tuesela vẫn là Tuesela đối đầu với lại Dewan Jalen. Một pha power pass khi mà Jamal Johnson không chạy cắt vào bên trong. Chuyền bóng tốt, quay sang Chen, Phạm Lùng chạy bước. Mặc dù anh đã đưa bóng vào rổ, nhưng trước đó thì đây là một tình huống đưa bóng vào rổ không hợp lệ. Turnaround shot không được. Vẫn còn đó là Marcus Hammond. Power pass lần này thì đã kết thúc nó tốt hơn rất nhiều so với lần trước rồi. Và Saint-Chen đã mang về điểm số thứ 12 dành cho cá nhân anh. Engu bị phạm lỗi. Ngày hôm nay thì Ibrahim Engu đã có được cho mình rất nhiều điểm số. Tổng cộng đã có 19 điểm được ghi. Airball. Alione đột phá không thành công. Wide open.
cũng không có điểm. Jennings Lung, chính xác hơn là một vận động viên khác, đã được vào sân thay thế cho Jennings Lung là số 99. Không thể nào rebound được cả. Qua được người rồi nhưng anh đã không thể nào ghi điểm được. Thiếu một chút lực thôi. Đây cũng sẽ là cơ hội dành cho John White Chang. Điểm số đầu tiên của anh đã được ghi. Thời gian thi đấu chính thức của hiệp thi đấu này chỉ còn đó là 1 phút 16 giây. Cách biệt đây là 17 điểm dành cho Macau Las Bears. FPT Play xin hân hạnh đưa đến quý vị những giây phút thi đấu nảy lửa của các trận thi đấu trong khuôn khổ giải APL 2023 này. Và trận thi đấu tiếp theo sẽ diễn ra vào lúc 7 giờ 30 giữa hai đội là Singapore Slinger sẽ đối đầu với lại đội bóng đại diện cho Việt Nam là Saigon Heat. Chuyền bóng khá tốt. Những việc tiếp theo cần phải làm là ghi điểm. Quyết định ném ba không thành công. Bóng được trở về tay của Alione. Một đường chuyền quá cao không cho đồng đội của mình có thể nhận được. Số 31 của Surabaya cho rằng tình huống vừa rồi thì đã có một cánh tay va chạm tới từ Macau Las Bears. Và điều này sẽ cần đến sự xem lại pha thi đấu trước đó. Xin được nhắc lại, hai chiếc vé playoff đầu tiên đó chính là NS Magic Malaysia cùng với là Saigon Heat sẽ chắc chắn nắm được và tiến sâu vào khu vực, chính xác hơn là tiến sâu vào vòng đấu tiếp theo, vòng đấu playoff. Trong khi Hồng Kông Edison, Singapore Slinger cùng với là Japan Valentes vẫn đang quyết chiến với nhau khi ba đội đang có cùng một số điểm là 20. Chúng ta vẫn chưa biết
2 trong 3 đội bóng nào sẽ giành được 2 chiếc vé vào vòng play-off để đối đầu với lại AS Malaysia cùng với lại Saigon Heat. Trận đấu cũng đã được tiếp tục và pha khiếu nại vừa qua không thành công. Bóng dành cho Macau Black Bears. Và Bastos chuyền bóng ra, nhận bóng nhảy ném và không có điểm. Cũng không sao cả khi mà Macau Black Bears vẫn kiểm soát được pha tấn công tiếp theo. Anh đã để mất bóng rồi. Alionetil chuyền bóng hơi trễ, đồng đội của anh là Engu cũng không gõ bảng thành công. Không sao hết. Jamal Johnson không có điểm nhưng vẫn còn một pha bùng nổ. Second chance thành công dành cho anh. 15 giây cuối, rất từ tốn thôi. Và các vận động viên cũng bắt đầu dừng lại rồi. Như vậy thì trận đấu cuối cùng cũng đã được kết thúc. Xin chúc mừng đội bóng Macau Black Bears đã có chiến thắng với tỷ số là 74-87 trước đội bóng là Louvre Surabaya. FPT Play xin được hân hạnh cảm ơn các bạn đã theo dõi trận đấu này tới những giây phút cuối cùng. Và vào lúc 7 giờ 30 ngày hôm nay sẽ là trận thi đấu tâm điểm của buổi tối ngày thi đấu thứ tư này giữa Singapore Springer cùng với lại Saigon Heat. Ladies and gentlemen, we're now live at the Wenzu Stadium in Saigon, and with a victory for the Macau Black Bears against the Louvre Surabaya today. So standing next to me is Jenny Leung, the MVP of the game. Hello, Jenny. How you doing? Okay, so a good note to finish a season that's been very tough on you guys. So what's your feeling about your overall performance of yourself and the team so far? Well, for myself, I'm glad the last game I was able to shoot it a little bit better. My shot, I've been struggling with my shot a bit, so I just let the game come to me today, and it felt good. As a team, I think our goal was, once we knew we weren't going to make the playoffs, we wanted to finish with a 500 record. And I think considering the amount of time the group's been together, finishing with a 7-7 record is not terrible for us. We can build on this. We have a really young team, and going forward, I think good things are ahead for us. All right, so what do you have to say to the fans in Macau and the overall ABL fans? What do you want to say before season end for you guys? The ABL
is going to keep on growing, and everyone in Macau keep supporting us. I'm looking forward to the potential future for the next season, and yeah, hopefully ABL keeps growing and the teams keep getting better. All right, congratulations once again, and hope you have it next year. And ladies and gentlemen, that capped it off for the first game of the fourth day in the ABL Invitational. And we will now be ready for next game between the second heat and the Singapore Slingers. Kính thưa quý vị, ban tổ chức xin thông báo trận đấu của hai đội Saigon Heat và Singapore Slingers sẽ bắt đầu sau ít phút nữa. Trân trọng kính mời quý vị khán giả chúng ta tiến vào bên trong trận thi đấu, ổn định chỗ ngồi để cùng theo dõi trận thi đấu hôm nay. Ladies and gentlemen, the next game is about to begin in a few minutes. We would like to invite all the audience, please quickly move in the stadium.